bạn nghĩ mình mở Google Maps để tìm đường. Nhưng có thể, chính con đường màu xanh ấy đang âm thầm đọc ngược lại bạn, nơi bạn sống, nơi bạn đến, thói quen bạn lặp lại mỗi ngày. Và điều đáng nói là, phần lớn chúng ta chưa từng kiểm tra nó đang lưu gì. Giả sử, bạn cần đi từ New York đến San Francisco. Bạn mở Google Maps, bấm chỉ đường, và chỉ vài giây sau, một đường màu xanh hiện ra. Rất bình thường, đúng không? Nhưng nếu tự tính, bằng cách thử từng con đường, bạn sẽ bước vào một mê cung, gần như không tưởng. Mạng lưới đường bộ Bắc Mỹ có hơn 64 triệu giao lộ và một ước tính trong tài liệu gốc cho thấy có khoảng 10 mũ 220 tuyến đường khả dĩ. Ngay cả khi một cỗ máy kiểm tra được 1 tỷ tuyến mỗi giây, việc thử hết tất cả vẫn có thể mất hơn 10 mũ 200 năm. Vậy mà chiếc điện thoại trong tay bạn lại trả lời trong vài giây. Điều đáng nói là, chúng ta đã quen với việc giao cho một ứng dụng quyết định mình rẽ trái hay rẽ phải. Quen đến mức khi Google Maps bảo đi vào một hẻm nhỏ, ta đi. Khi nó bảo tránh đường lớn để tiết kiệm 5 phút, ta làm theo. Khi nó hiện một quán ăn 4,8 sao, ta tin. Khi nó lưu lại nhà cũ, phố xưa trên Street View, ta xúc động. Nhưng có một câu hỏi đặt ra khi tôi tìm hiểu chủ đề này, trong lúc tôi dùng Google Maps để nhìn thế giới, liệu tấm bản đồ ấy có đang nhìn lại tôi không? DECODE 360 Lab, mến chào quý vị và các bạn. Nếu quý vị yêu thích những câu chuyện bóc tách sự thật đằng sau công nghệ, đời sống hàng ngày bằng nguồn đáng tin cậy, hãy đăng ký kênh để ủng hộ tôi có thêm động lực làm tiếp những video chất lượng hơn. Còn bây giờ, hãy ở lại đến cuối video này, vì có thể sau hôm nay, quý vị sẽ không còn nhìn Google Maps như một ứng dụng chỉ đường đơn giản nữa. Thật lòng mà nói, tôi thấy Google Maps thật tiện, tôi vẫn dùng nó khi đi đường xa, khi tìm một địa chỉ trong hẻm, khi đi du lịch, khi đặt xe, khi gửi vị trí cho người thân. Ở Việt Nam, điều này càng gần gũi. Một người shipper đứng giữa con hẻm ở thành phố Hồ Chí Minh, gọi điện hỏi, anh ơi, nhà mình đầu hẻm hay cuối hẻm? Một người đi xe máy ở Hà Nội, thấy Maps chỉ đường tắt qua ngõ nhỏ, và cứ thế rẽ vào. Một gia đình tìm lại căn nhà cũ trên Street View, rồi bất ngờ thấy lại một góc ký ức, tưởng đã mất. Trào lưu dùng Google Maps hoặc Street View để xuyên không tìm lại nhà cũ, phố xưa từng được báo chí Việt Nam ghi nhận, đi kèm cả cảm xúc hoài niệm, lẫn câu hỏi về quyền riêng tư. Vấn đề nằm ở đây, cùng một công cụ có thể giúp ta không lạc đường, cũng có thể lưu lại những dấu vết về cách ta sống. Theo chính sách quyền riêng tư của Google, vị trí của người dùng có thể được xác định hoặc suy luận từ GPS, địa chỉ IP, dữ liệu cảm biến thiết bị hoạt động trên dịch vụ Google. Những nơi ta gắn nhãn như nhà riêng hoặc cơ quan, và cả thông tin về Wi-Fi, trạm phát sóng di động, thiết bị Bluetooth gần điện thoại. Nói đơn giản hơn, chấm xanh trên bản đồ không chỉ là một điểm nhỏ. Đằng sau nó là cả một vùng tín hiệu đang giúp hệ thống đoán bạn đang ở đâu, di chuyển ra sao, và đôi khi là bạn thường quay lại nơi nào. Tôi nghĩ đến một giả thiết rất đời thường. Nếu một ngày tài khoản của bạn bị chiếm quyền, thứ người khác lấy được không chỉ là email hay vài tấm ảnh. Nếu lịch sử vị trí đang bật, họ có thể nhìn thấy nhịp sinh hoạt của bạn, bạn thường rời nhà lúc mấy giờ, đi làm bằng đường nào, cuối tuần hay ghé đâu, nơi nào lặp lại nhiều lần. Dữ liệu gốc cũng đã cảnh báo về dấu chân vị trí và rủi ro lộ thói quen sinh hoạt khi tài khoản bị xâm nhập. Còn ở Mỹ, một rủi ro khác từng được nghiên cứu rất rõ, các địa điểm kinh doanh giả trên Google Maps. Nghiên cứu Pinning Down Abuse on Google Maps của Google và UC San Diego đã phân tích hơn 100.000 listing gian lận và chỉ ra rằng nhóm dịch vụ gọi khẩn cấp như thợ khóa, thợ sửa ống nước, thợ điện chiếm ít nhất 40,3% các listing lạm dụng trong nghiên cứu. Hãy tưởng tượng bạn bị khóa ngoài xe lúc nửa đêm trên xa lộ, tay run vì lo, pin còn ít, và bạn bấm gọi số đầu tiên hiện trên Maps. Khi đó, một kết quả giả không còn là lỗi nhỏ của công nghệ, nó có thể trở thành một cái giá rất thật. Vậy Google Maps là gì? Một ứng dụng chỉ đường, một bản đồ số, một công cụ tìm quán ăn, hay một lớp hạ tầng vô hình đang âm thầm sắp xếp cách chúng ta di chuyển, mua sắm, giao hàng, du lịch, nhớ lại quá khứ và để lại dữ liệu. Tôi muốn cùng quý vị đi từng lớp một. Đôi khi, thứ đáng để giải mã nhất không nằm ở đâu xa, nó nằm ngay trong chiếc điện thoại đang sáng lên trên tay ta. Nhưng điều đáng chú ý nhất không phải là Google Maps biết đường, mà là chúng ta gần như không biết nó đã chọn con đường đó bằng cách nào. Trước đây tôi nghĩ Google Maps chỉ đơn giản là nhìn vào bản đồ, chọn đường ngắn nhất rồi vẽ ra cho mình đi. Nhưng khi tìm hiểu, tôi mới nhận ra không phải vậy. Nếu chỉ thử từng tuyến đường một, hệ thống sẽ bị chôn vùi trong một mê cung khổng lồ. Nội dung gốc đưa ra một con số khiến tôi phải dừng lại. Mạng lưới đường bộ Bắc Mỹ có hơn 64 triệu giao lộ, và nếu xét hành trình từ New York đến San Francisco, có thể có khoảng 10 mũ 220 tuyến đường khả dĩ. Ngay cả khi kiểm tra 1 tỷ tuyến mỗi giây,
việc thử hết vẫn có thể mất hơn 10 mũ 200 năm. Vậy mà trên điện thoại của chúng ta, mọi thứ chỉ hiện ra trong vài giây. Điều này không thể nói Google Maps đoán đại, mà đằng sau đường màu xanh là cả một lịch sử thuật toán. Một trong những nền móng nổi tiếng nhất là thuật toán Dijkstra, được SGW. Dijkstra công bố năm 1959 trong bài A Note on Two Problems in Connection with Graph. Thuật toán này tìm đường ngắn nhất bằng cách liên tục chọn điểm có chi phí thấp nhất đã biết, rồi mở rộng ra các điểm lân cận. Nói đơn giản hơn, Dijkstra giống như một người cẩn thận đi từ điểm xuất phát, vừa đi vừa ghi lại, tới chỗ này mất bao xa. Có đường nào ngắn hơn không? Nó không chạy theo cảm tính. Nó mở rộng từng lớp, có trật tự, chắc chắn. Nhưng nếu chỉ như vậy, vẫn chưa đủ. Vì khi tôi đi trong một con hẻm ở Việt Nam, thứ tôi cần không chỉ là đường ngắn nhất. Tôi cần biết hẻm đó xe máy có qua được không, có đang ngập không, có bị chặn bởi công trình không, có phải đường một chiều không. Ở Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh, một lối tắt sai đôi khi không tiết kiệm 3 phút mà có thể khiến bạn mắc kẹt giữa một mê cung ngõ nhỏ. Đó là lý do các hệ thống định tuyến hiện đại phải thông minh hơn. Chúng có thể tận dụng những ý tưởng như ASAO, tìm kiếm hai chiều và các hệ phân cấp đường bộ. Thay vì coi mọi con đường như nhau, chúng học cách suy nghĩ gần giống con người, từ đường nhỏ ra đường lớn, từ đường lớn đi qua trục chính, rồi gần đến nơi mới quay lại đường nhỏ. Các nghiên cứu về Customizable Congestion Hierarchies cũng mô tả cách tiền xử lý mạng lưới đường và dùng thứ bậc để tính đường rất nhanh trên bản đồ lớn. Và Google Maps đang biến thế giới thành các điểm, cạnh, trọng số, thời gian, xác suất và tín hiệu dữ liệu. Một cây cầu, một ngã tư, một con hẻm, một đoạn đường đang tắc, tất cả trở thành những con số để máy tính cân nhắc. Nên lần tới, khi bản đồ bảo bạn rẽ vào một con đường lạ, hãy nhớ, đó không phải lời mách bảo của một người dân địa phương. Đó là kết quả của một cỗ máy tính toán cực nhanh, dựa trên dữ liệu nó có tại thời điểm đó. Và nếu dữ liệu thiếu, cũ hoặc không phản ánh đúng thực tế ngoài đường, đường màu xanh có thể vẫn rất tự tin, dù ngoài đời, bạn mới là người phải chịu hậu quả. Vậy để tính toán nhanh và thông minh đến mức đó, Google Maps cần thu thập những dữ liệu gì từ chính chúng ta? Nếu đường màu xanh là câu trả lời, thì dữ liệu của bạn chính là cái giá để có câu trả lời đó. Trước đây, tôi nghĩ Google Maps chỉ cần biết tôi đang ở đâu và tôi muốn đi đâu. Nhưng khi đọc kỹ hơn, tôi nhận ra câu chuyện không đơn giản như vậy. Theo chính sách quyền riêng tư của Google, vị trí của một người không chỉ có thể đến từ GPS, mà còn có thể được xác định hoặc suy luận từ địa chỉ IP, dữ liệu cảm biến trên thiết bị, hoạt động trên các dịch vụ Google, những nơi người dùng gắn nhãn, như nhà riêng hoặc cơ quan, và cả thông tin về Wi-Fi, trạm phát sóng di động, thiết bị Bluetooth xung quanh. Hiểu đơn giản thế này khi bạn thấy một chấm xanh nhỏ trên bản đồ. Đằng sau dấu chấm đó là cả một vùng tín hiệu đang thì thầm với hệ thống, bạn đang ở gần đâu, di chuyển kiểu gì, có thể đang đi bộ, ngồi trên xe hay vừa quay lại một địa điểm quen thuộc. Trong tài liệu gốc, phần dấu chân vị trí cảnh báo rằng nếu Location History hoặc Timeline được bật, lịch sử di chuyển có thể phản ánh nhịp sinh hoạt của một người. Thường ở nhà lúc nào, đi làm bằng đường nào, ghé đâu nhiều lần, di chuyển theo thói quen ra sao. Google cũng có hướng dẫn chính thức để người dùng quản lý timeline và thiết lập tự động xóa dữ liệu timeline trong phần cài đặt vị trí. Tôi tự hỏi, nếu một ngày tài khoản của mình bị chiếm quyền, thứ bị lộ không chỉ là vài email. Nó có thể là bản đồ thói quen sống. Một người lạ không cần hỏi tôi sống thế nào, họ chỉ cần nhìn những điểm lặp lại trên bản đồ. Ở Việt Nam, câu chuyện này càng gần hơn qua trào lưu xuyên không bằng Google Maps và Street View. Nhiều người tìm lại nhà cũ, phố xưa, thậm chí những hình ảnh gợi nhớ người thân đã mất. Điều đó rất xúc động, nhưng đó cũng có thể là thông tin quá riêng tư nếu nó phơi bày quá nhiều về không gian sống. Nó có thể bị lợi dụng nếu người dùng chia sẻ thiếu kiểm soát. Google hiện có hướng dẫn cho phép người dùng yêu cầu làm mờ hình ảnh nhà riêng trên Street View thông qua mục Report a Problem. Đến đây, tôi không còn nghĩ bảo mật là chuyện của chuyên gia công nghệ nữa. Nó bắt đầu từ một câu rất đời thường, lần cuối cùng bạn kiểm tra Google Maps đang lưu gì về mình là khi nào. Nhưng dữ liệu không chỉ nằm trong điện thoại, nó còn chảy thẳng ra đời sống ngoài đường. Khi nhìn Google Maps ở 3 nơi khác nhau, Mỹ, Tây Ban Nha và Việt Nam, tôi mới hiểu một điều, cùng một tấm bản đồ, nhưng mỗi xã hội lại bị nó chạm vào một điểm yếu rất riêng. Và điểm đáng sợ là nhiều khi chúng ta tưởng mình chỉ đang tìm đường, nhưng thật ra đang bước vào một hệ thống có thể ảnh hưởng đến tiền bạc, an toàn, thói quen tiêu dùng. Ở Mỹ, nơi ô tô và đường cao tốc là một phần của đời sống, Google Maps không chỉ là bản đồ. Nó có thể trở thành chiếc phao cứu sinh khi bạn hỏng xe, bị khóa ngoài nhà, cần thợ sửa ống nước hay gọi dịch vụ kéo xe lúc đêm muộn. Nhưng chính khoảnh khắc khẩn cấp đó lại là lúc con người dễ tin nhất. Nghiên cứu Pinning Down Abuse on Google Maps
của Google và UC San Diego chỉ ra rằng ít nhất 40,3% các listing lạm dụng liên quan đến nhóm dịch vụ gọi khẩn cấp như thợ khóa, thợ sửa ống nước và thợ điện. UC San Diego cũng cho biết nhóm nghiên cứu đã phân tích hơn 100.000 listing gian lận và những kẻ lừa đảo thường dùng địa điểm giả để trông như đang ở rất gần người dùng. Tôi đọc đến đây và tự hỏi, nếu một người đang đứng giữa xa lộ, pin điện thoại còn 8%, xe không nổ máy, liệu họ có đủ bình tĩnh để phân biệt đâu là doanh nghiệp thật, đâu là một cái bẫy được dựng lên ngay trên bản đồ không? Lúc bình thường, một kết quả sai chỉ gây khó chịu, nhưng lúc khẩn cấp, một kết quả sai có thể kéo theo mất tiền, mất thời gian, thậm chí mất an toàn. Sang Tây Ban Nha, câu chuyện không còn là cứu hộ khẩn cấp mà là dòng người và dòng tiền du lịch. Ở những thành phố có phố cổ, bảo tàng, nhà hàng gia đình và áp lực du lịch đông đúc, bản đồ không chỉ trả lời đi đâu gần nhất. Nó âm thầm gợi ý nơi nào được nhìn thấy trước, nơi nào bị đẩy xuống sau. Một nghiên cứu của Charlie University về Google Maps, review và lựa chọn bảo tàng của sinh viên Erasmus ở Prague cho thấy tất cả sinh viên được khảo sát đều dựa vào Google Maps theo cách nào đó. Khi liên hệ với Tây Ban Nha, nơi các điểm du lịch như Granada cũng đang được nghiên cứu dưới góc độ quá tải du lịch, thì một câu hỏi rất đáng quan tâm, nếu hàng triệu du khách đều đi theo những địa điểm nhiều sao, nhiều review, dễ hiện lên đầu tiên, thì bao nhiêu quán nhỏ, bảo tàng nhỏ, góc phố thật sự bản địa sẽ dần biến mất khỏi tầm nhìn. Còn ở Việt Nam, Google Maps phải hiểu hẻm nhỏ, số nhà khó tìm, xe máy, đường tắt, mùa mưa ngập và cả những thay đổi địa giới hành chính ngoài đời thật. Sau các thay đổi địa giới, Google Maps bắt đầu cập nhật ranh giới hành chính mới ở một số tỉnh, thành của Việt Nam từ tháng 3 năm 2026, nhưng báo chí cũng ghi nhận việc cập nhật còn chưa hoàn toàn đồng bộ trên toàn nền tảng. Và đó không phải chuyện xa xôi, một shipper không tìm ra tên phường mới. Một người gửi hồ sơ quan trọng, ghi theo địa chỉ mới nhưng bản đồ vẫn gợi ý tên cũ. Một người đi xe máy theo đường ngắn nhất rồi gặp đoạn ngập sau mưa. Ở Việt Nam, chỉ cần bản đồ chậm hơn thực tế một nhịp, người chịu hậu quả không phải thuật toán, mà là người đang đứng ngoài đường. Và nếu chúng ta cứ tin kết quả đầu tiên, đường ngắn nhất, quán nhiều sao nhất, địa chỉ hiện lên nhanh nhất, thì có thể chính chúng ta đang giao quá nhiều quyết định cho một tấm bản đồ, chưa chắc đã nhìn thấy toàn bộ đời thật. Đến đây, tôi nhận ra Google Maps rất hữu ích, nhưng không phải lúc nào cũng đủ bối cảnh. Thành thật mà nói, ngày mai cần đi một nơi lạ, tôi vẫn sẽ mở nó. Nhưng sau khi hiểu những gì nằm sau đường màu xanh, tôi không còn muốn dùng như một người phó mặc cho nó nữa. Vì tương lai của bản đồ đang đi rất xa, Google đã công bố các hướng như Ask Maps với Gemini và Immersive Navigation, nơi Maps không chỉ đường mà còn trả lời câu hỏi, gợi ý địa điểm, hiển thị hành trình trực quan hơn và giúp người dùng ra quyết định ngay trên bản đồ. Nghe rất tiện, nhưng càng tiện, ta càng phải tỉnh. Việc đầu tiên tôi nghĩ ai cũng nên làm là kiểm tra timeline. Google có hướng dẫn chính thức cho phép người dùng xem, xóa hoặc thiết lập tự động xóa dữ liệu timeline trong Google Maps. Nếu bạn chưa từng mở phần này, hãy mở một lần để biết điện thoại đã lưu lại bao nhiêu dấu chân di chuyển của mình. Việc thứ hai là kiểm soát quyền vị trí. App nào không cần vị trí chính xác thì đừng cấp chính xác. App nào không cần chạy nền thì đừng cho chạy luôn luôn. Ở Việt Nam, khi đi vào hẻm nhỏ, mùa mưa ngập hoặc gửi giấy tờ theo địa chỉ hành chính mới, đừng chỉ tin đường ngắn nhất. Hãy kiểm tra chéo với người địa phương, cơ quan chính thức hoặc người nhận. Việc thứ ba là kiểm tra nhà riêng trên Street View. Nếu hình ảnh quá nhạy cảm, Google có công cụ Report a Problem để yêu cầu làm mờ nhà trên Street View. Google Maps là một công cụ cực kỳ hữu ích. Nhưng một công cụ đủ thông minh để dẫn bạn đi qua thế giới cũng đủ quan trọng để bạn phải hiểu nó đang ghi nhớ gì về mình. Chúng ta đã quen sống trong một thế giới mà sự tiện lợi nhanh đến mức ta không còn kịp hỏi mình đang đánh đổi điều gì. Một đường màu xanh có thể giúp ta đến nơi nhanh hơn. Một chấm xanh có thể giúp người thân biết ta đang ở đâu. Một tấm ảnh Street View có thể đưa ta trở lại con phố cũ. Nhưng cũng chính những thứ đó, nếu không được kiểm soát, có thể trở thành dấu vết về thói quen, nơi ở, lựa chọn và nhịp sống của chúng ta. Sau tất cả, tôi nhận ra một điều, công nghệ không thay ta chịu trách nhiệm. Nó chỉ đưa ra gợi ý dựa trên dữ liệu mà nó có. Người dùng phải tỉnh táo kiểm tra, đối chiếu và tự bảo vệ mình. Áp dụng với cuộc sống hiện tại, đừng tin tuyệt đối vào đường ngắn nhất, địa điểm nhiều sao nhất hay kết quả hiện lên đầu tiên. Hãy kiểm tra timeline, giới hạn quyền vị trí, làm mờ nhà riêng nếu cần, kiểm tra kỹ dịch vụ khẩn cấp trước khi gọi. Và nếu bạn ở Việt Nam, hãy xác minh lại địa chỉ khu vực vừa thay đổi địa giới hành chính. Theo các bạn, điều đáng lo nhất khi dùng Google Maps là bị dẫn sai đường, lộ dữ liệu vị trí hay tin nhầm địa điểm giả. Hãy comment xuống bên dưới để mọi người cùng tham khảo quan điểm nhé. Và đừng quên,
Xem tiếp những video hữu ích khác trên DECODE 360 Lab và đăng ký kênh để ủng hộ tôi, có thêm động lực làm những nội dung hay hơn. Cảm ơn bạn, hẹn gặp lại.